là những cái cầu ở New Orleans, từ ở quên West Bank đi trở ngược về New Orleans. Ở đây có nhiều cái cruise ha, mình có thể xuống được ở New Orleans nè ha. Có Disney Cruise, có Carnival. Lúc mà hôm qua ở nhà của ông anh đó là mình có thể ngay kế bên cái Mississippi River đó, mình thấy được luôn mấy cái cruise đó, bữa tối nó đi ra đó.